Người ta nói rằng hiện tượng chó trâu đêm khuya thường là dấu hiệu cho thấy chúng đang thấy ma, hoặc là một điềm gỡ nào đó sắp xảy đến với gia chủ. Cảnh phim được lấy từ một camera an ninh bên đường ở Mexico này đã cho thấy những điều tương tự. Lúc bấy giờ trên một con đường vắng, bất ngờ xuất hiện một thứ ma quái, khiến cho những con chó ở gần đó có những phản ứng rợn sống lưng như thế này. Người chia sẻ cảnh phim đáng sợ này cho biết gia đình anh sống trên một con đường vắng, phải mất 45 phút đi xe mới có thể đến khu dân cư gần nhất. Điều này thật lạ, khi bất ngờ giữa đêm khuya lại xuất hiện một thứ gì đó trắng toát, lừ lừ đi bên kia đường như vậy. Dù đã cố gắng xem thật kỹ, nhưng anh và vợ không thể nào nhìn ra được đó là gì. Như thể một tấm vải trắng đang tự nó bay là đà trên mặt đường vậy. Điều kỳ lạ hơn, trước sự kiện này, những con chó nhà anh chưa bao giờ tru lên những tiếng rợn người như thế. Với những phản ứng bất thường của những con chó, vợ chồng anh và cả những người xem đều đồng tình với nhau. Hình dáng trắng toát lướt đi trong đêm này không phải là một con người, mà nó là một thứ gì đó rất khác. Bạn có nghĩ giống họ không? Một người đàn ông người Mỹ có nickname là Sensi đã có chia sẻ lên trang cá nhân một vài cảnh phim kỳ lạ có liên quan đến huyền bí. Anh ta cho biết vào một buổi sáng nọ, anh một mình chèo con thuyền nhỏ dọc theo con sông Santa Fe ở Florida. Vô tình, anh đã nhìn thấy một chiếc SUV nằm bên dưới đáy sông. Và khi đến gần nhìn trên trán chiếc xe, Sensi đoán rằng nó đã nằm ở đó khá lâu. Và trong khi ghi hình như thế, đã có một sự việc vô cùng kỳ lạ không thể giải thích xảy ra. Nhưng Sensi hoàn toàn không biết. Chỉ sau khi xem lại cảnh phim, anh ta mới phát hiện ra nó. I don't know if anybody can see this or not, but I just reported it. That's a car in the river. That is an SUV. Look at this. Completely fully submerged. It honestly looks like a Kia Soul. Can you guys see that? Dad, pay attention. There's something to the edge. Sensi cho biết thêm, lúc bấy giờ chỉ có anh trên con sông, xung quanh không có người, nhưng thật kỳ lạ, giọng nói của một đứa bé không biết phát ra từ đâu, nghe rất rõ như vậy. Dad, pay attention. There's something to the edge. Dad, pay attention. There's something to the edge. Như thể giọng nói đó phát ra ngay bên cạnh Sensi, anh ta hoàn toàn không thể giải thích được điều này. Ngay sau khi có được cảnh phim làm bằng chứng, Sensi đã gọi cảnh sát và chờ họ đến vớt chiếc xe lên. Here it comes now. A white Kia Soul.
Khi chiếc xe vừa được vớt lên khỏi mặt nước, Sansi đã giật mình nhìn thấy dường như có người ở băng ghế sau. Nhưng khi khám sát chiếc xe, cảnh sát đã xác nhận bên trong chiếc xe không có người. Cảnh sát đã nói cho Sansi biết rằng đây là chiếc xe đã được báo cáo bị đánh cắp gần 1 tháng nay. Và cũng trong vụ việc đó, một cậu bé đã bị sát hại. Khi biết được tình tiết đó, Sansi đã tự hỏi rằng không biết giọng nói bí ẩn này có liên quan gì đến đứa bé đã bị sát hại kia không. Dad, pay attention. We're swimming to the edge. Một nhà thám hiểm đô thị người Đức có tên là Toby đến từ kênh YouTube Underworld đã có một chuyến đi du lịch đến Thụy Điển, và trên đường đi anh có đi ngang qua một ngôi nhà cũ bỏ hoang giữa rừng. Mặc dù khi đó trời đã dần sụp tối, nhưng Toby vẫn quyết định đi vào khám phá ngôi nhà. Cũng chính lúc này anh ta đã được chào đón bởi một thứ gì đó không ngờ như thế này. Is somebody in here? Do you speak English? Ja, tala inte svenska. Oh mein Gott. Ach du Scheiße. Ach du Scheiße. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh Scheiße. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Das kann doch nur ein Mensch gewesen sein. Ach du Scheiße. Khi Toby dùng máy quay thân nhiệt và đi vào bên trong một phòng ngủ, bất ngờ anh ta nhìn thấy một dáng người đang đứng thập thò bên trong một góc tối, nhìn thẳng về phía anh như thế. Quả sốc trước sự xuất hiện không thể lường trước đó, Toby đã nhanh chân chạy ra khỏi ngôi nhà và rồ xe như muốn đánh xa ngôi nhà càng xa càng tốt. Sau khi Toby chia sẻ cảnh phim lên trang cá nhân, những người xem đã chỉ ra rằng người bí ẩn trong ngôi nhà hoang đó thực chất đã theo dõi Toby ngay lúc anh ta chưa đặt chân vào ngôi nhà. Nhiều ý kiến nói rằng việc đi khám phá những ngôi nhà hoang, nhất là những ngôi nhà nằm sâu trong rừng, không phải là một ý tưởng hay, bởi đôi khi bạn sẽ gặp những thứ còn đáng sợ hơn cả ma. Ví dụ như một tên sát nhân đang trốn lệnh truy nã. Và trường hợp này của Toby cũng không ngoại lệ. Đây có thể là một thành phần bất hảo, cũng có thể là một người vô gia cư, hoặc bất cứ điều gì đáng sợ đang ẩn náu bên trong ngôi nhà hoang giữa rừng này.